Cháu này có cái áo đẹp đấy nhở? Cháu mặc áo đẹp như thế này mà làm bức tranh cho chú gần xong rồi mà chú chả cho cháu đi chơi với em tí nào. Được rồi, cháu cứ yên tâm đi, cứ làm cho chú bức tranh đẹp lung linh đi. Cuối năm chú gả mày. Sự thật đằng sau bức tranh khiến cộng đồng mạng truy lùng ráo riết. Chàng trai khoác trên mình màu cờ sắc áo làm thủ công bức tranh cho bố người yêu. Chỉ sử dụng các vật liệu vô cùng đơn giản, chàng trai đã tạo nên một bức tùng hạc diên niên có giá trị vô cùng lớn. Tùng vốn được biết đến là loài cây sống lâu năm trên những mỏm đá hoang vắng khô cằn. Mặc cho thời tiết có khắc nghiệt hay khí hậu thay đổi thất thường, cây tùng vẫn đứng đó, trưởng thành và xanh tốt hết năm này qua năm khác. Chính vì vậy, tùng trở thành biểu tượng cho khí phách của người quân tử, mạnh mẽ và kiên cường. Bên cạnh đó, sức sống mãnh liệt của nó cũng được coi là biểu trưng của sự trường thọ. Trong bức tranh tùng hạc, hình ảnh những chú chim hạc xung quanh cây tùng còn tượng trưng cho sự gắn kết, ý chí bền bỉ, sức chịu đựng dẻo dai, xây dựng cuộc sống giàu sang phú quý, danh tiếng vẻ vang đời đời. Bức tranh tạo ra bằng nghệ thuật đắp nổi 3D tinh xảo, chạm trìn công phu tạo hiệu ứng thị giác đa chiều, sống động như thật. Thực sự, tôi phải bái phục chàng trai này. Nếu bạn cũng như tôi, đừng ngần ngại cho anh ấy một lời nhận xét nhé, để chúng tôi có thể giới thiệu nhiều tác phẩm đến với bạn hơn. @vn, cảm ơn bạn rất nhiều.